Lý Vinh Hạo bùng nổ vì Đan Y Thuần hát chui Lý Bạch, hé lộ mâu thuẫn 6 năm gây chấn động. Chuyện giữa Lý Vinh Hạo và Đan Y Thuần mấy ngày nay đúng là ồn ào thật. Nhìn bề ngoài thì ai cũng nghĩ chỉ là một vụ bản quyền bài hát, nhưng nếu theo dõi kỹ một chút sẽ thấy nó không đơn giản như vậy. Kiểu như một sợi dây đã rối từ lâu, giờ chỉ là lúc nó bị kéo căng đến mức đứt ra thôi. Mọi chuyện bùng lên vào ngày 28 tháng 3, trong một đêm concert, Đan Y Thuần biểu diễn phiên bản cải biên của bài Lý Bạch. Nghe thì bình thường, ca sĩ hát lại bài của người khác là chuyện quá quen rồi. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ bài này chưa được cấp phép. Thực ra phía cô đã gửi yêu cầu xin bản quyền từ trước, vào cuối tháng 3. Và ngày 27, bên Lý Vinh Hạo đã từ chối. Rất rõ ràng, không vòng vo. Thế mà chỉ một ngày sau, bài hát vẫn xuất hiện trên sân khấu, được hát trọn vẹn. Không phải một đoạn ngắn, không phải ngẫu hứng, là biểu diễn chính thức. Nói thẳng ra thì như vậy là vượt rào rồi. Lý Vinh Hạo lần này phản ứng khá mạnh. Anh đăng liên tiếp 2 bài, đưa luôn bằng chứng ra. Cách nói chuyện cũng không còn dự ý như trước, mà hỏi thẳng, dựa vào đâu để hát bài của anh khi chưa được đồng ý. Nhìn cách anh viết, ai cũng thấy là thật sự bức xúc, kiểu không phải giận vu vơ, mà là bị dồn lâu rồi. Phía Đan Y Thuần cũng phản ứng nhanh, ngày 29 đã lên tiếng xin lỗi. Ban đầu nói là đang kiểm tra lại, đến rạng sáng 30 thì có thêm một bài giải thích dài hơn, nhưng đọc kỹ thì phần lớn trách nhiệm được đẩy về phía ban tổ chức. Nào là khâu kiểm duyệt chưa chặt, nào là thông tin chưa rõ ràng. Nói một vòng, ý chính vẫn là không hoàn toàn do cô. Rồi sau đó, bên tổ chức concert cũng lên tiếng xin lỗi, nhận trách nhiệm, hứa xử lý, bồi thường các kiểu. Tốc độ xử lý thì phải nói là rất nhanh, gần như trong vài tiếng đồng hồ là có đủ các bước, xin lỗi, giải thích, nhận lỗi. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Lý Vinh Hạo tiếp tục lên tiếng, lần này không phải về bản quyền nữa, mà là chuyện tin nhắn riêng bị tấn công. Anh nói fan của Đan Y Thuần vào nhắn tin với lời lẽ khá nặng nề, và anh đã giữ lại toàn bộ. Đến đây thì mọi thứ bắt đầu chuyển hướng, không còn là một vụ vi phạm đơn lẻ nữa, mà giống như một mâu thuẫn tích tụ lâu ngày. Và đúng là có quá khứ thật. Quay lại năm 2020, thời điểm Đan Y Thuần tham gia The Voice Trung Quốc. Khi đó, cô gây ấn tượng rất mạnh ngay từ đầu. Giọng hát tốt, phong cách rõ ràng. Chính cô cũng từng nói người mình muốn chọn làm huấn luyện viên là Lý Vinh Hạo, nhưng anh lại không quay ghế. Khoảnh khắc đó, nói thật là khá khó xử. Với một người mới, việc bị chính người mình ngưỡng mộ bỏ qua ngay trên sân khấu chắc chắn không dễ quên. Còn với Lý Vinh Hạo, anh sau này cũng thừa nhận có chút tiếc nuối. Nhưng chuyện đã xảy ra rồi, nghe thì nhỏ thôi, nhưng kiểu những chuyện như vậy dễ để lại một cái gợn. Rồi vài năm sau, Đan Y Thuần lại chọn đúng bài Lý Bạch để cải biên trong một chương trình khác. Điều đáng nói là Lý Vinh Hạo từng công khai rằng đây là bài anh không thích, không muốn hát lại, cũng không muốn bị chỉnh sửa. Vậy mà bài đó lại bị làm mới theo một cách khá khác. Lúc đó cũng có tranh cãi, nhưng anh không nói gì nhiều. Có lẽ là không muốn đẩy sự việc đi xa. Cho đến lần này, khi một bài hát đã bị từ chối cấp phép, nhưng vẫn được mang lên sân khấu lớn để biểu diễn thì mọi thứ vượt qua giới hạn rồi. Thực ra nếu chỉ nhìn vào tiền bạc, chuyện này có thể giải quyết đơn giản hơn nhiều. Nhưng rõ ràng, điều Lý Vinh Hạo quan tâm không nằm ở đó. Anh nói thẳng, nếu vì tiền, anh đã có thể ra giá ngay từ đầu. Việc không cho phép là vì không muốn. Nghe vậy cũng dễ hiểu. Với người làm nhạc, có những thứ không chỉ là sản phẩm, mà còn là nguyên tắc. Câu chuyện này, nhìn qua thì là drama, nhưng nghĩ kỹ lại, nó phản ánh một vấn đề khá cũ, tôn trọng bản quyền và sự tôn trọng với người sáng tạo. Trong một thị trường mà ai cũng có thể hát, có thể cover, thì ranh giới đó đôi khi bị xem nhẹ. Và khi ranh giới bị bước qua quá nhiều lần sẽ có người không chấp nhận nữa. Có lẽ đáng tiếc nhất là mối quan hệ giữa hai người. Lẽ ra có thể là kiểu tiền bối hậu bối, thậm chí là cộng tác trong tương lai. Nhưng giờ thì hơi khó nói. Mọi thứ bắt đầu từ một bài hát, nhưng rõ ràng, nó chưa bao giờ chỉ là một bài hát.